Bạn đã bao giờ tự hỏi, trong những lúc tuyệt vọng nhất, điều gì sẽ giúp chúng ta đứng vững và bước tiếp? Hôm nay, hãy cùng Giác Ngộ Đường khám phá một câu chuyện giản dị nhưng đầy cảm hứng về một gia đình nhỏ và một cô bé với niềm tin mạnh mẽ đến mức thay đổi cả số phận ngôi làng của mình. Hãy tưởng tượng một ngôi làng nhỏ, nơi đất đai khô cằn nứt nẻ vì hạn hán kéo dài. Người nông dân, dù chăm chỉ đến mấy, cũng không thể chống lại sức mạnh của thiên nhiên. Những ánh mắt đầy lo lắng, những cái thở dài nặng nề dường như là âm thanh duy nhất bao trùm nơi đây. Trong hoàn cảnh ấy, niềm tin liệu có thể tạo ra phép màu? Hãy cùng lắng nghe câu chuyện về cô bé 6 tuổi mang theo chiếc ô ra đồng trong một ngày nắng gắt. Không phải để che nắng, mà để chuẩn bị cho một cơn mưa mà cô bé tin chắc sẽ đến. Chính niềm tin trong sáng và thuần khiết ấy đã mở ra một kết cục không ai ngờ tới, khiến cả làng phải suy ngẫm. Câu chuyện này không chỉ mang lại hy vọng mà còn giúp chúng ta nhìn nhận sâu sắc hơn về sức mạnh của niềm tin và hành động. Hãy theo dõi đến cuối video, bởi câu chuyện này sẽ khiến bạn phải đặt ra những câu hỏi lớn cho chính cuộc sống của mình. Khi tất cả mọi thứ dường như chống lại bạn, liệu bạn có đủ niềm tin để tiếp tục? Một người nông dân sống trong một ngôi làng nhỏ cùng vợ và con gái đang phải đối mặt với tình trạng khắc nghiệt của thiên nhiên. Trời nắng nóng kéo dài, không có lấy một giọt mưa trong nhiều tháng. Đất đai khô cằn, cây trồng héo úa và sự sống trong làng dường như đang bị bóp nghẹt bởi cái khát của đất. Những ngày ấy, nỗi buồn không chỉ nằm trên cánh đồng mà còn hiện rõ trên gương mặt của từng người dân trong làng. Sự tuyệt vọng len lỏi vào từng góc nhỏ, mà nơi mà hy vọng dường như đã tan biến theo những đám mây. Trong hoàn cảnh đó, dân làng quyết định tập hợp lại, thống nhất một giải pháp: cầu nguyện. Đó là hành động cuối cùng họ nghĩ đến, như một niềm hy vọng mong manh để tìm kiếm sự cứu rỗi từ đấng tối cao. Mỗi gia đình trong làng đều đồng lòng cầu nguyện tại nhà vào cùng một thời điểm. Gia đình người nông dân cũng không ngoại lệ. Họ tụ họp lại, nắm tay nhau và cùng hướng lời cầu xin lên trời cao. Người nông dân cầu xin Chúa mang mưa xuống, cứu lấy mùa màng và những hy vọng đang dần cạn kiệt. Vợ ông cũng âm thầm nguyện cầu với một trái tim đầy lo lắng. Nhưng đáng chú ý nhất là con gái nhỏ của họ, một cô bé chỉ mới 6 tuổi, đã cầu nguyện với lòng tin tưởng mãnh liệt rằng phép màu là có thật. Sau buổi cầu nguyện, người nông dân chuẩn bị ra đồng như thường lệ. Ông biết rằng dù đã cầu xin, công việc vẫn không thể dừng lại. Nhưng khi bước ra khỏi cửa, ông nhìn thấy con gái nhỏ chạy theo, tay cầm một chiếc ô. Hành động này khiến ông không khỏi ngạc nhiên. Trước ánh mắt thắc mắc của cha, cô bé trả lời một cách đơn giản nhưng đầy tự tin: "Chúng ta đã cầu nguyện cho mưa và con tin rằng mưa sẽ đến. Con mang ô để không bị ướt." Người nông dân bất chợt im lặng. Trái tim ông rung động trước niềm tin trong sáng và trọn vẹn của con gái. Hình ảnh cô bé nhỏ bé với chiếc ô trong tay trở thành một thông điệp sâu sắc. Ông chợt hiểu rằng cầu nguyện không chỉ là việc hướng lời nói lên trời cao mà còn là cách thể hiện niềm tin qua hành động. Trong Phật giáo, câu chuyện này gợi lên những bài học vô giá về niềm tin, lòng thành kính và cách con người đối diện với khổ đau. Phật dạy rằng mọi khổ đau trong đời đều có nguyên nhân và cũng có cách giải thoát. Khi đối diện với nghịch cảnh, điều đầu tiên cần làm là nhận diện và chấp nhận nó như một phần tự nhiên của cuộc sống. Người nông dân và gia đình đã chấp nhận thực tế rằng họ không thể kiểm soát thời tiết, nhưng họ không chìm vào tuyệt vọng. Thay vào đó, họ tìm kiếm sự giúp đỡ qua cầu nguyện, một hành động tượng trưng cho việc dựa vào niềm tin để vượt qua khó khăn. Tuy nhiên, Phật giáo cũng nhấn mạnh rằng cầu nguyện chỉ là một phần của hành trình. Điều quan trọng hơn là phải có tâm thái và hành động tương ứng. Cô bé mang chiếc ô chính là minh chứng sống động cho tư tưởng này. Đó là sự kết hợp giữa niềm tin và hành động, giữa lý thuyết và thực hành. Nếu chỉ cầu nguyện mà không chuẩn bị tâm thế đón nhận kết quả, thì cầu nguyện ấy sẽ thiếu đi sức mạnh. Niềm tin của cô bé không chỉ nằm trong lời nói mà được thể hiện qua việc cô mang ô, sẵn sàng đối diện với cơn mưa mà cô tin sẽ đến. Trong Kinh Phật có câu chuyện về người đi biển gặp bão. Khi thuyền sắp chìm, mọi người trên thuyền đều cầu nguyện cho sự an toàn. Nhưng chỉ một người quyết tâm chèo thuyền với tất cả sức lực còn lại, trong khi miệng vẫn không ngừng niệm Phật. Kết quả là thuyền đã cập bến an toàn. Đây chính là minh chứng cho việc sự cầu nguyện phải đi đôi với nỗ lực. Câu chuyện về chiếc ô của cô bé
nhắc nhở chúng ta rằng trong bất kỳ tình huống nào, điều quan trọng không chỉ là giữ niềm tin mà còn phải thể hiện niềm tin đó qua hành động cụ thể. Khi chúng ta tin tưởng vào một điều gì đó, hãy hành động như thể điều đó chắc chắn sẽ xảy ra. Như cách cô bé chuẩn bị sẵn chiếc ô, chúng ta cũng cần chuẩn bị sẵn tinh thần và hành động để đón nhận kết quả mà mình mong đợi. Ngoài ra, câu chuyện còn nói về sự trong sáng của tâm hồn trẻ thơ, một bài học lớn cho người lớn. Trẻ nhỏ thường không bị ràng buộc bởi những hoài nghi và lý lẽ phức tạp. Niềm tin của chúng đơn giản nhưng lại vô cùng mạnh mẽ. Phật từng dạy rằng, để đạt đến giác ngộ, tâm phải trở nên thuần khiết như tâm hồn của một đứa trẻ. Người lớn chúng ta, qua thời gian, thường để những trải nghiệm tiêu cực làm vẩn đục tâm hồn, khiến niềm tin bị pha loãng bởi những nghi ngờ. Học từ cô bé, chúng ta có thể tìm lại sự thuần khiết trong tâm hồn mình để sống trọn vẹn hơn với những gì chúng ta tin tưởng. Hình ảnh cô bé mang ô trong ngày cầu nguyện ấy là một lời nhắc nhở nhẹ nhàng nhưng đầy sức mạnh. Nó khuyến khích chúng ta sống với niềm tin, không chỉ bằng lời trong công việc, niềm tin là yếu tố quyết định sự thành công. Một người khi khởi đầu một dự án hoặc mục tiêu với niềm tin mạnh mẽ sẽ có động lực để vượt qua mọi khó khăn. Trong câu chuyện, cô bé không chỉ có niềm tin mà còn thể hiện niềm tin ấy bằng hành động mang ô. Hành động ấy là hình mẫu hoàn hảo của sự kết nối giữa ý nghĩ và việc làm, tạo ra năng lượng tích cực dẫn đến kết quả mong đợi. Nhìn xa hơn, câu chuyện cũng cho thấy rằng niềm tin không nên bị ràng buộc bởi tuổi tác hay kinh nghiệm. Cô bé 6 tuổi, với tâm hồn trong sáng và không bị ảnh hưởng bởi sự nghi ngờ, đã chứng minh rằng đôi khi niềm tin đơn giản lại là thứ mạnh mẽ nhất. Đó cũng là lý do tại sao trong Phật Pháp, sự thuần khiết của tâm hồn luôn được đề cao. Tâm thuần khiết chính là nền tảng để khởi sinh trí tuệ và lòng từ bi. Khi dân làng chứng kiến cơn mưa, họ không chỉ cảm thấy vui mừng, mà còn bắt đầu thay đổi cách nhìn nhận về cuộc sống. Từ chỗ tuyệt vọng, họ học cách giữ vững niềm tin, không phải chỉ trong những lần cầu nguyện, mà cả trong mọi hành động hàng ngày. Họ hiểu rằng, những hạt mầm được gieo trồng với lòng tin và chăm sóc cẩn thận sẽ nảy mầm, bất kể đất đai có khô cằn đến đâu. Câu chuyện khép lại với hình ảnh người nông dân cùng gia đình đứng trước cánh đồng tươi tốt sau mưa, nhưng bài học của nó sẽ còn mãi trong lòng những ai nghe qua. Đó là bài học về sự kết nối giữa niềm tin, hành động và kết quả, một sự kết nối mạnh mẽ, đủ sức thay đổi số phận. Dù trong hoàn cảnh nào, hãy luôn giữ vững niềm tin, vì đó chính là ngọn đèn soi sáng cho con đường phía trước. Đêm đó, khi tất cả dân làng đã chìm vào giấc ngủ, tiếng mưa rơi bất chợt vang lên trên mái nhà. Đó không phải là những giọt mưa nhỏ giọt, mà là cơn mưa xối xả như trút xuống tất cả sự chờ đợi, hy vọng và lòng tin của cả ngôi làng. Người nông dân và gia đình vội vã chạy ra sân để cảm nhận những giọt mưa quý giá trên làn da. Những giọt nước ấy không chỉ tưới mát đất đai khô cằn mà còn tưới mát cả tâm hồn họ, đánh thức niềm tin đã có lúc bị lãng quên. Cả làng nhốn nháo trong niềm vui sướng, những giọt nước mắt lăn dài trên gương mặt các cụ già, những tiếng cười vang lên của trẻ con. Họ nhận ra rằng cơn mưa này không chỉ là hiện tượng thiên nhiên mà còn là biểu tượng của lòng tin đã được đáp lại. Trong ánh mắt của người nông dân, cô con gái nhỏ với chiếc ô trong tay sáng hôm qua, giờ đây trở thành hình ảnh, biểu tượng. Đứa trẻ ấy đã dạy cả gia đình và cả làng bài học về niềm tin trong sáng và không chút nghi ngờ. Câu chuyện này không chỉ đơn thuần kể về một cơn mưa cứu rỗi mà còn là bài học sâu sắc về giá trị của niềm tin trong cuộc sống. Niềm tin như chiếc neo giữ con tàu không bị cuốn trôi giữa những cơn sóng dữ, chính là điều dẫn dắt con người qua những thời điểm khó khăn nhất. Khi đối mặt với thử thách, nếu chúng ta chỉ biết chờ đợi mà không có niềm tin hay hành động, kết quả sẽ mãi là sự trì hoãn và thất bại. Nhưng khi kết hợp niềm tin mạnh mẽ với những nỗ lực cụ thể, phép màu có thể xảy ra. Đặc biệt, niềm tin không chỉ mang ý nghĩa tâm linh mà còn ảnh hưởng sâu sắc đến đời sống tinh thần và sức khỏe. Trong y học, người ta đã nghiên cứu và phát hiện ra rằng những bệnh nhân có niềm tin tích cực vào khả năng phục hồi thường có tỷ lệ bình phục cao hơn. Niềm tin khi được kết hợp với lòng kiên trì có thể làm thay đổi cả những điều tưởng chừng không thể. Bạn thấy đấy, niềm tin không phải chỉ là những lời cầu nguyện mà chính là hành động mạnh mẽ thể hiện niềm tin đó. Cô bé trong câu chuyện đã dạy chúng ta rằng dù nhỏ bé,
Một hành động xuất phát từ niềm tin chân thành cũng có thể thay đổi cả thế giới xung quanh. Cuộc sống là một chuỗi những thử thách không ngừng nghỉ. Nhưng nếu chúng ta giữ vững niềm tin, kết hợp với hành động kiên định, thì ngay cả trong nghịch cảnh lớn nhất, phép màu vẫn có thể xảy ra. Như Phật từng dạy, người có lòng tin vững chắc như đá không lay chuyển bởi gió bão. Câu chuyện hôm nay là một lời nhắc nhở nhẹ nhàng nhưng đầy sức mạnh. Bạn hãy tin tưởng, nhưng đừng quên hành động. Và khi bạn đối diện với khó khăn, hãy nhớ rằng chỉ cần một niềm tin nhỏ bé cũng có thể mở ra cánh cửa cho những điều kỳ diệu. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này có ý nghĩa, đừng quên để lại một bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn. Và hãy nhấn thích video này, đăng ký kênh Giác Ngộ Đường, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện ý nghĩa khác. Cùng nhau, chúng ta sẽ khám phá những giá trị sâu sắc nhất của cuộc sống. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo. Chúc bạn một ngày tràn đầy niềm tin và ánh sáng.